Đây, sâu là thuận tự nhiên, trà thuận tự nhiên là sẽ có sâu như thế này. Đây gọi là chè đinh. Đó, còn đây gọi là chè nõn này, tôm nõn này. Nhặt cái kia sao muối gì rồi à? Cái ông kia thì Các bạn cái này nó phải nóng lắm ạ, nó nóng lắm. cho người thẩm trà. Ngọt chị Đây, này. Uống chén nước. Đã làm ấm rồi. Đấy. Đây gọi là chè đinh. Đó, còn đây gọi là chè nõn này, tôm nõn này. Gồm có một lá non và một cái đinh.
Vì sao gọi là đinh thì nhìn thì nó giống cái đinh thôi, thì mọi người đặt cho nó là chè đinh. Đinh to không? Này làm chè đinh, cái này là phải vào tay không vào máy được. Nó đi học ngoài này thì có cái gì thì lại đứa bán thuốc kìa, đấy cái đứa cô luộc kìa. Sao kể trên bảo ông dậy ông có hỏi nhất ngày xưa ông Thảo đây thôi nhỉ? Ông Thảo trong ý ấy. Chuyện quá. Không bỏ xít, đấy, không bỏ xít. Nhặt còn chưa sao muối gì rồi mà. Từ xuống đỡ chi tắt hay sao? Ở đây nhá.
bóc ra và mình lại cho vào thùng xe. Mà là cái mùa kia mà cúc nó nhỏ mà nó đạt cân thì nó sẽ được cũng hơn 10 yến. Nhưng mà vào mùa này thì cúc chè kiểu mà nó to nó cũng nhiều nước rồi đấy. Nếu mặt này thì thường nó bị hao cân, nhưng lại do thời tiết nữa thì nó sẽ đạt cân. Thời tiết mà nồm nồm kiểu ẩm ẩm giỏi này là nó sẽ không đạt cân. Cái thời tiết cuối năm ấy, mùa xuông ấy là nó sẽ khô cái chè lại. Mùa này nó ẩm, cái chè thời tiết này là thời tiết nó nóng nồm ẩm, nó là cái chè của mình nó giữ nhiều nước ở trong cái chè. Cô làm nghề chè được bao năm rồi cô? Phải vào 30 mấy năm rồi đấy.